Xin chào tất cả các bạn. Thì trong video này đó, mình chia sẻ với các bạn 9 cái mẹo cực kỳ hữu ích để sửa chữa mái tôn, từ cách xử lý đinh vít bị rò rỉ nước, pha keo chống thủng cho mái tôn, pha keo dán ngói, cho đến cách lợp mái tôn để nước mưa không tạt vào nhà, và những cách xử lý lỗ thủng của mái tôn cũng như mái tôn ốp sát tường bị rò rỉ nước. Trên đỉnh mái tôn á, người ta bẻ những cái sống tôn ở bên dưới á, cho nó cong lên trên để ngăn nước mưa tạt vào bên trong. Cái tấm tôn úp nóc á thì người ta cắt các rãnh bằng với cái sống tôn ở bên trên, sau đó cố định và dán silicon lại, nó ngăn côn trùng chui vào bên trong. Vá mái tôn bị thủng á, mà làm theo cách này á, thì trời mưa chắc chắn nước sẽ chảy vào trong nhà. Thứ nhất á, là cắt cái cạnh ở bên dưới của sống tôn, và thứ hai á, cái chiều dài ở bên trên nó quá ngắn. Khi trời mưa á, nước nó sẽ chảy vào cái khe này, và cái đoạn này nó quá ngắn á, thì gió đó nó sẽ thổi nước mưa chảy ngược vào bên trong mái tôn. Nếu bạn cắt cái sống ở bên trên của tấm tôn á, và cái chiều dài ở bên trên cái lỗ thủng á, nó cũng ngắn như thế này á, thì khi trời mưa á, nước nó sẽ chảy vào hai cái khe này. Đồng thời á, gió nó cũng sẽ thổi ngược, làm cho nước mưa chảy vào bên trong tấm tôn. Nếu muốn không bị dột á, thì các bạn cần thêm 4 miếng băng keo để chống dột. Như vậy rất bất tiện. Và đây là cái cách làm đúng nhất và không bao giờ bị dột. Bây giờ các bạn kẻ một cái đoạn thẳng cách lỗ tấm tôn tối thiểu khoảng 20 cm. Sau đó kẻ hai đường thẳng ở hai bên sống tôn và các đoạn đã làm dấu. Sau khi ghép tấm tôn mới vào lỗ thủng và bấm rivet thì các bạn thấy các cạnh của cái tấm tôn nó ôm sát với nhau. Như vậy nước mưa sẽ không bao giờ chảy vào các mối nối này được, vì nó không còn khe hở. Và cái đoạn nối ở bên trên này nó dài khoảng 20 cm, thì gió không thể nào thổi nước mưa luồn vào bên trong mái tôn được. Khi mái tôn nó tiếp giáp với vách tường thì mọi người không có nên đắp xi măng để ngăn nước mưa nó chảy vào cái khe hở này. Bởi vì cái mái tôn nó giãn nở theo nhiệt độ, nắng nóng thì nở ra, trời lạnh thì co lại. Còn xi măng thì gần như không giãn nở. Khi hai vật liệu khác biệt, làm việc khác nhau thì nó dẫn đến dễ tách ra, nứt, bong tróc sau một thời gian. Khi xi măng nó tách ra khỏi mái tôn thì nước mưa nó sẽ chui vào theo cái vết nứt rất nhanh. Lúc đó nước nằm ở bên trong khe khó thoát ra ngoài, làm cho tấm tôn bị oxy hóa, rỉ sét nhanh. Và có nhiều cách khắc phục để xử lý trường hợp này. Và mình sẽ chỉ cho mọi người cái cách nào khắc phục sai và cái cách nào khắc phục đúng, và cách làm đơn giản nhất. Nếu cắt tường và chèn một cái tấm tôn mỏng ở bên trên cái tấm tôn sát vách tường thì làm cái cách này nguy cơ nước mưa nó vẫn có thể chảy vào bên trong nha các bạn. Bởi vì bề ngang của cái tấm tôn phủ này nó rất là ngắn. Vì vậy khi trời mưa mà có gió thổi ngược thì nước mưa nó sẽ theo cái khe này và nó chảy vào cái kẽ giữa mái tôn và tường, làm cho nước mưa nó chảy xuống bên dưới. Để khắc phục dứt điểm cái vấn đề này thì bây giờ mọi người dùng một cái tấm tôn nó cùng loại với lại cái tấm tôn cũ, và mình sẽ cắt dọc theo cái tấm tôn của cái sống đầu tiên. Và cái đến mình đặt cái tấm tôn lên và mình lấy dấu trên từng cái sống một. Sau đó thì mình cắt bỏ những cái phần vừa làm dấu. Khi ghép vào thì mọi người thấy cái cạnh ở bên trên thì nó ôm sát vào tường, và cái cạnh ở bên dưới thì nó ôm sát vào những cái sống tôn ở bên dưới. Và bây giờ việc cuối cùng là mình dán keo silicon ở cạnh bên trên và ở những cái sống tôn ở bên dưới. Như vậy khi mưa lớn hoặc có gió thì nước mưa sẽ không bao giờ lọt vào bên trong. Nếu trong trường hợp mà lợp tôn mới thì mọi người nên bẻ cong những cái sống lõm ở bên dưới của tấm tôn lên. Sau đó cắt tường và dùng một cái tấm tôn mỏng phủ lên bên trên và khoan bắn vít cho cố định lại.
Khi mà trời mưa mà có gió lớn á, thì nước mưa nó sẽ không bao giờ chảy vào bên trong được. Vì những cái sóng tôn lõm ở bên dưới á, thì mình đã bẻ gốc cao lên và nó che chắn nước mưa, làm cho nước mưa không chảy vào bên trong được. Mái tôn bị thủng lỗ lớn hay lỗ nhỏ mà trời mưa bị dột thì mọi người đừng hoảng loạn. Chỉ cần cách đơn giản này á, thì nó sẽ vá mọi lỗ thủng trên mái tôn của bạn. Bây giờ mọi người cắt nhỏ xăm xe đạp và cho vào một cái ly nhỏ. Và kế đến á, mọi người dùng aceton á, hòa tan với xốp để chúng tan thành một dung dịch, rồi đổ chung với phần ruột xe này khuấy thật đều. Sau đó đậy kín lại, chờ vài giờ sau á, là có ngay loại keo tự chế siêu bám dính. Khi quét lên mái tôn á, thì nhìn chẳng khác gì sơn. Đến phần xử lý mái tôn á, lỗ lớn á, thì dán băng keo ở bên dưới trước, sau đó rồi quét lớp keo này lên bên trên bề mặt của nó. Ở những lỗ tôn nhỏ đó thì không cần dán băng keo bên dưới, chỉ cần quét thẳng lên lỗ nhỏ thì keo tự bám dính. Khi đổ nước lên trên á, thì nước không hề rò rỉ một giọt nào xuống bên dưới. Một mẹo nhỏ nhưng hiệu quả rất lớn. Vít bắn tôn bị rò rỉ nước á, thì mọi người mở ra, cho một ít silicon và siết vít lại là hết. Hoặc dán keo silicon lên đầu vít và dùng nắp chụp lại, như vậy nước sẽ không còn bị rò rỉ nữa. Nước mưa đọng trên mái tôn á, thì tuyệt đối không dùng kéo để cắt cái mí tôn này cho nước mưa chảy ra ngoài. Vì khi vệ sinh máng xối á, những cạnh này có thể làm đứt tay của bạn. Thay vào đó, bạn dùng một cái dụng cụ, bạn bẻ cúp những cái sóng tôn ở bên dưới xuống thì nước nó sẽ chảy hết ra bên ngoài. Và khi vệ sinh máng xối, tay của bạn sẽ không bao giờ bị đứt. Cách làm một cái máng xối bằng cái ống nước cực kỳ đơn giản. Và trước tiên mọi người đo cái chiều cao của cái sóng tôn này. Ví dụ như nó là 2 cm. Dùng một đoạn ống nước đường kính 90 mm và trừ hao hai đầu, mỗi đầu khoảng 3 cm để dán nút bích hoặc dán ống nối. Sau đó mọi người cắt ở phần giữa đi một đoạn 2 cm dọc theo chiều ống. Và lồng nó vào mái tôn, sau đó lắp nút bích và lắp con ống. Như vậy khi trời mưa, nước mưa sẽ chảy trong đường ống và chảy ra ngoài. Nếu viên ngói cũ bị vỡ mà không có cái viên cùng loại để thay thế đó, thì bây giờ các bạn hãy làm một cái hỗn hợp keo dán ngói cực chắc chắn mà ai cũng có thể làm được. Đầu tiên thì bây giờ mọi người đập cái miếng ngói này ra và mình giã nó cho nó thành bột. Sau đó cho một ít xốp vào trong cái bột ngói này. Và bây giờ mình sẽ dùng cái BU 800. BU 800 là một cái dung môi chuyên dùng cho sơn BU và có độ bám dính rất cao. Hỗn hợp này sau khi nó đông cứng thì nó rất là khó bong và chịu nhiệt tốt hơn xăng. Khi mình đổ cái BU 800 này vào cái hỗn hợp xốp và cái bột ngói thì lúc này xốp nó sẽ tan chảy ra giống như keo và cái bột ngói nó sẽ lên màu đỏ giống như màu ngói. Thì khi mọi người đổ cái BU 800 này vào cái hỗn hợp thì mọi người đổ cho nó vừa đủ thôi để cho nó sệt là được. Nếu như mà mình đổ hơi nhiều thì mọi người nhớ cho thêm xốp vào. Và đây là keo PVA. Loại này dùng để sửa chữa đồ đạc trong nhà. Người ta thường dùng là để dán gỗ, giấy hay đồ thủ công đều được. Và đặc điểm của cái loại keo này là nó dính rất chắc. Và khi nó khô thì nó trong suốt, nhìn rất sạch sẽ và thẩm mỹ. Để tăng độ kết dính thì bây giờ mình thêm một ít keo PVA rồi quậy đều lên cho hỗn hợp mịn và dẻo. Sau khi làm sạch cái phần ngói bị vỡ và bây giờ mình chét cái hỗn hợp lên trên. Sau đó ép sát cho khít và vuốt mượt cái bề mặt. Để khô một lúc thì hai cái miếng ngói này nó bám rất chắc với nhau. Và mẹo nhỏ này rất hữu ích khi sửa chữa máy ngói tại nhà. Nước mưa rò rỉ theo đinh đóng tôn và chảy xuống dưới. Lúc này mọi người dùng một đoạn ống nước ngắn và xăm xe đạp. Sau đó đóng trở lại. Lúc này xăm xe đạp bịt kín lỗ đinh và nước mưa sẽ không còn rò rỉ nữa.